Nói Xúc này, ăn gì mà mãi không sao vậy con? Con phải tự xúc ấy, không phải mẹ xúc đâu. Mệt rồi, rất mệt rồi, quá. Ơi, xong chưa? Xong chưa? Trái tim em 35 nhân là 35.000 là 70.000, 70.000, 70.000. Wow. Tám đỡ 800.000 chứ. 10 8 bao là 1.383 80.000 vậy là 8 bao là 800.000 700.000 chứ.